Nổ súng tại Thái Nguyên, một người chết và một người trọng thương. Công an tỉnh Thái Nguyên đang tổ chức khám nghiệm hiện trường và truy bắt nghi phạm để làm rõ vụ nổ súng khiến một người chết và một người bị trọng thương. Theo một số người dân sống tại khu vực Nguyễn Trung Trực, phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, khoảng 8 giờ 15 phút tối ngày 26 tháng 8, thì họ nghe thấy 5 tiếng súng nổ. Sau đó thì đôi nam nữ đang đi trên chiếc xe máy hiệu Honda Everest màu đen ngã gục ra đường và máu chảy lênh láng. Và sau đó thì người dân đã báo cho lực lượng chức năng đến để giải quyết. Và tại hiện trường thì người phụ nữ nằm gục tại chỗ, bị thương rất nặng, còn người đàn ông thì vẫn tỉnh táo và gọi được điện thoại cho người thân. Hai nạn nhân được hỗ trợ đưa đi cấp cứu ngay sau đó. Và liên quan đến sự việc thì trao đổi nhanh với phóng viên, một lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên cho biết sự việc xảy ra gần trụ sở công an tỉnh Thái Nguyên, nên ngay sau khi nhận được thông tin thì cơ quan này đã huy động lực lượng cảnh sát hình sự tới hiện trường để phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức khám nghiệm, lấy lời khai của những người liên quan và truy bắt nghi phạm để làm rõ sự việc. Và theo nguồn tin từ công an thành phố Thái Nguyên cho biết thì nạn nhân nữ đã tử vong do vết thương quá nặng. Vụ nổ súng một người chết ở Thái Nguyên đã bắt được nghi phạm. Nông Văn Tú, nghi phạm dùng súng bắn gục đôi nam nữ đang đi trên chiếc xe máy ở Thái Nguyên, đã bị bắt sau khi lẩn trốn ở Bắc Giang. Và liên quan đến vụ nổ súng ở Thái Nguyên khiến người phụ nữ tử vong, sáng ngày 27 tháng 8, thì Đại tá Đặng Đức Đang, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết, ngay trong đêm ngày 26 tháng 8, thì đơn vị này đã bắt được nghi phạm nổ súng, khiến 2 người thương vong khi đang lẩn trốn tại Bắc Giang. Và danh tính của nghi phạm được xác định là Nông Văn Tú, 32 tuổi, trú tại tổ dân phố Tân Thành 2, phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Và tiếp đó thì Đại tá Đặng Đức Đang cho biết thì anh NTT, 32 tuổi, trú tại tổ 221, phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, nạn nhân bị thương vong trong vụ nổ súng, đã được chuyển xuống bệnh viện Hà Nội tại cấp cứu. Còn theo báo cáo của Công an tỉnh Thái Nguyên, vào khoảng 20 giờ 5 phút ngày 26 tháng 8, thì tại khu vực tổ 7, phường Phúc Duyên, thành phố Thái Nguyên, thì anh NTT điều khiển xe mô tô nhãn hiệu Everest màu đen chở theo chị TTT sinh năm 87, thường trú tại tổ 19, phường Quán Chiểu, thành phố Thái Nguyên. Tuy nhiên khi cả hai đến đoạn đường gần đường phố Nguyễn Trung Trực, gần khách sạn Monaco thuộc tổ 7, phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên, thì bị một nam thanh niên điều khiển xe mô tô nhãn hiệu Honda SH tối màu không rõ biển số đi đến và sử dụng bắn khoảng 3 đến 4 phát trúng vào anh T và chị T. Và sau đó thì thanh niên này đã điều khiển chiếc xe mô tô bỏ chạy. Chị T và anh T ngã xuống khỏi xe, sau đó đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên. Tuy nhiên thì do vết thương quá nặng nên chị T đã tử vong sau đó, còn anh T thì đang được tiếp tục cấp cứu và điều trị. Hiện tại thì lực lượng công an đang lấy lời khai của nghi phạm để điều tra và làm rõ. Làm rõ nghi phạm nổ súng bắn gục hai vợ chồng đã ly hôn và đang chạy xe trên đường. Chỉ sau ít giờ gây án thì đối tượng nổ súng bắn gục đôi vợ chồng đã ly hôn đi trên chiếc xe máy đã bị công an bắt giữ ngay trong đêm. Sáng ngày 27 tháng 8 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã bắt giữ đối tượng Nông Văn Tú, sinh năm 1988, trú tại tổ dân phố Tân Thành 2, phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi giết người. Tú là nghi phạm đã dùng súng tự chế bắn đôi nam nữ đang đi trên xe máy trên đường phố Nguyễn Trung Trực thuộc tổ 7, phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên. Và như công an đã đưa tin, vào khoảng 20 giờ 10 ngày 26 tháng 8 thì tại phố Nguyễn Trung Trực thuộc tổ 7, phường Túc Duyên xảy ra một vụ nổ súng kinh hoàng khiến 2 người thương vong. Và bước đầu xác định thì anh Nguyễn Tiến Tùng, sinh năm 1988, trú ở tổ 21, phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, điều khiển xe máy Honda Everest biển kiểm soát 20B1 68341 chở vợ đã ly hôn là chị Trần Thị Trang, sinh năm 1987, trú ở tổ 19, phường Quán Chiểu, thành phố Thái Nguyên. Và khi hai người đến phố Nguyễn Trung Trực thuộc tổ 7, phường Túc Duyên thì một nam thanh niên điều khiển xe máy Honda SH không rõ biển số áp sát và sử dụng súng bắn 4 đến 5 phát vào anh Tùng và chị Trang, khiến hai người này gục xuống lề đường và đối tượng sau đó thì bỏ chạy. Và hậu quả là chị Trang bị thương ở đầu dẫn đến tử vong. Anh Tùng bị thương ở ngực trái, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện. Và ngay khi sự việc xảy ra, công an phường Túc Duyên đã có mặt
cùng với người dân đưa anh Tùng và chị Trang đi cấp cứu, đồng thời thông báo tới vụ việc lên công an thành phố Thái Nguyên và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên. Và từ kết quả khám nghiệm hiện trường, lời khai của nhân chứng và bằng các biện pháp nghiệp vụ đồng bộ được triển khai, thì lực lượng công an đã tổ chức truy bóng ngay trong đêm và đã bắt được kẻ thù ác. Hiện nguyên nhân của vụ án đang được tiếp tục điều tra và làm rõ. Lời khai chi tiết của Nông Văn Tú, kẻ gây ra vụ án giết người tại Thái Nguyên. Và do mâu thuẫn nợ nần thì Nông Văn Tú đã nổ súng sát hại chị Trang vào tối ngày 26 tháng 8 tại khu vực tổ 7 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên. Chiều ngày 27 tháng 8 thì công an tỉnh Thái Nguyên cho biết sau gần 4 giờ xảy ra vụ nổ súng khiến 2 người thương vong tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên, thì các đơn vị chức năng đã bắt giữ được đối tượng Nông Văn Tú, sinh năm 1988, trú tại phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, là hung thủ chính gây ra vụ án trên và đảm bảo an toàn cho người dân và lực lượng truy bắt. Và sau khi bị bắt giữ thì Nông Văn Tú đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Và theo như lời khai của y, vào năm 2017, chị Trang sinh năm 1987, trú tại tổ 19 phường Quán Chiểu, thành phố Thái Nguyên, có nợ của đối tượng 50 triệu đồng tiền mặt. Tuy nhiên chị Trang sau đó đã bỏ trốn và không có ý định trả, mặc dù Tú đã nhiều lần đòi. Sau đó thì chị Trang còn có những lời lẽ thách thức với Tú về việc không trả tiền. Và cách đây khoảng một thời gian thì Tú gặp chị Trang ở chợ do bức xúc về việc người phụ nữ này vay tiền nhưng không trả, còn buông lời thách thức, nên đối tượng đã đánh gãy tay nạn nhân. Và sau khi chị Trang vào viện thì vợ Tú có đưa 30 triệu đồng tiền mặt. Sau đó thì nạn nhân tiếp tục làm đơn trình báo lên công an thành phố Thái Nguyên và đòi thêm 160 triệu đồng để rút đơn. Và vào thời điểm đó thì nếu chờ đi khoản nợ 50 triệu đồng đã nợ trước đó thì Tú phải đưa thêm cho chị Trang là 130 triệu đồng. Tuy nhiên thì lúc này gia đình Tú chỉ góp được có 120 triệu và đã xin rất nhiều lần, nhưng chị Trang không đồng ý để rút đơn. Và đến tối ngày 26 tháng 8, do quá bức xúc và dồn nén nên Tú đã ra tay để gây án. Tiền là 50 triệu và sau khi đó thì chị lấy tiền, chị đã trốn và không có ý định trả, mặc dù em mua lợi rất là nhiều. Thì chị có những cái lời thách thức em để mà không trả nợ và muốn khi nào thì nợ với thu thế nào cũng được. Thì em đã gặp chị Trang ở cái trận này. Thì do bức xúc mà chị vay tiền, chị làm thách thức nên là đẩy lên giữa tay chị. Thì chị lúc em vào viện thì vợ em có đưa cho chị là 30 triệu tiền mặt. Chị Trang đang trong viện thì sau này chị Trang chỉ làm đơn lên công an thành phố thì chị đòi thêm 160 triệu nữa là để rút đơn, trừ cái 30 triệu của chị trong viện đi thì chị đòi thêm 130 triệu nữa. Thì gia đình em chỉ có góp về 120 triệu và đã xin chị nhiều lần nói chuyện cũng rất nhiều lần để xin chị là gia đình chỉ có thế thôi nhưng chị không nghe. Và xảy ra những sự việc và tối ngày 26 tháng 8 là do bức xúc và đổ nén từ nhiều phía nên là vi phạm pháp luật. Thì cũng cái việc vay nợ là từ 2017 rồi. Vâng. Có 50 triệu thì đã trả đến nào chưa? Chưa, vay trốn luôn. Thế ạ. Thế thì có nghĩa là sau khi mà anh đánh gãy tay với chị Trang ấy thì chị đòi thì Tú đã chuyển sang sinh sống ở phường Túc Duyên. Và một điều hết sức đáng chú ý, sau khi Nông Văn Tú gây ra vụ việc này, cộng đồng mạng đã lan truyền những dòng trạng thái của đối tượng chia sẻ trên Facebook mà nhiều người cho rằng Tú đã cảnh báo trước về vụ việc. Và cụ thể thì Tú đã từng đăng trên trang Facebook cá nhân rằng: ra xã hội, khôn ăn người, dại người ăn. Thế nên chúng mày đừng đã trí sớm quá nhé. Tao chỉ chờ chúng mày sơ suất thôi, thì Thái Nguyên lại có vụ lớn cho mà xem. Khôn ngoan thì không lại với trời, để tao xem chúng mày khôn thế nào. Đêm có tiếng động nhớ mà dậy, camera không có kịp đâu. Và sau khi gây ra vụ án thì Nông Văn Tú đã thuê taxi đi về tỉnh Bắc Giang bỏ trốn. Vụ nổ súng khiến chị Trang tử vong, còn anh Tùng bị thương nặng và đã được lực lượng công an đưa đi cấp cứu. Và ngay sau khi vụ việc xảy ra thì giám đốc công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường
và chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng điều tra truy bắt đối tượng. Và tới 23 giờ 15 phút cùng ngày thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Nguyên đã bắt được đối tượng tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Vụ việc thì vẫn đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.